Quản lý với nhân viên mà như này là hỏng rồi. Chuyện là anh nhân viên xăm trổ trong lúc bưng đồ ăn ra cho khách đã vô tình làm rơi đồ. Quản lý đứng từ xa thấy vậy liền quát mắng khiến nhân viên đẻ mặt vô cùng. Trong phút nóng giận, anh nhân viên xăm trổ đã lao đến để va luôn quản lý và cái kết. Bảo rồi, làm từ từ thôi. Làm buông mất, làm đủ lại vậy. Đổi lại đi. Nó làm không được thì bà đi xuống dưới đi. Bây giờ muốn làm cái gì? Không muốn làm sao? Làm rồi, cái này em ơi. Biết ngay ngày vô rồi. Ngày vô. Ha ha ha!